Chào mừng bạn quay lại với kênh của Hà. Hôm nay, hãy cùng mình xem phim Cánh cửa dưới sàn. Một gia đình hạnh phúc đã bị rạn nứt kể từ sau cái chết của hai người con trai. Người mẹ ngày ngày chìm trong đau khổ, dù đã hạ sinh thêm một cô con gái đẹp như thiên thần. Một ngày nọ, tâm hồn cằn cỗi của cô hồi sinh, một sự hồi sinh trong tội lỗi, khi cô ngoại tình với một thiếu niên mới 16 tuổi. Trong căn biệt thự giáp biển, một nhà văn viết truyện thiếu nhi nổi tiếng, Ted, sống cùng vợ, Marion và con gái. Những bức tường trong ngôi nhà của họ được lấp đầy bởi hình ảnh của hai người con trai đã mất do tai nạn xe hơi. Cô con gái nhỏ thường xuyên kéo ghế dọc hành lang và trèo lên để xem ảnh hai anh trai, mà cô chỉ được làm quen nơi khu tưởng niệm này. Anh chồng quá bận rộn với công việc và các mối tình vụng trộm nên không có nhiều thời gian cho vợ con. Người vợ bị chứng trầm cảm. Cô con gái nhỏ chỉ có thể phó mặc cho bảo mẫu chăm sóc. Một ngày nọ, người chồng muốn thuê một thiếu niên đẹp trai, trẻ khỏe mới 16 tuổi làm trợ lý giúp việc kiêm lái xe cho mình vì ông đang bị tịch thu bằng lái. Ted thông báo cho vợ mình về cậu bé sắp đến. Đã lâu lắm rồi cả hai không còn nói chuyện với nhau. Anh chồng đề nghị tạm thời ly thân. Hai người sẽ luân phiên nhau ở biệt thự ven biển và ngôi nhà trong thị trấn. Ngày hôm đó, cô vợ rời biệt thự ven biển để đến ngôi nhà kia theo như thỏa thuận. Buổi tối khi ở cùng cha, cô con gái sợ hãi vì mơ thấy ác mộng. Cô bé kể cho cha về giấc mơ của mình. Ted vỗ về con và kể cho cô bé một câu chuyện để du cô vào giấc ngủ. Sau khi cô bé ngủ say, người cha viết lại những giấc mơ của con vào câu chuyện mà mình đang sáng tác. Sáng hôm sau, cô vợ đi đón anh trợ lý trẻ Eddie tại bến tàu. Ngay khi nhìn thấy Marion, lính mới bị thu hút bởi vẻ đẹp của cô. Cậu thiếu niên mới lớn không ngưng được ánh mắt luôn hướng về cô vợ ba lửa ngọt nước của ông chủ. Bà chủ xinh đẹp thả anh ngay cửa khu biệt thự và rời đi trong ánh nhìn tiếc nuối của anh chàng. Lính mới vào gặp ông chủ, Ted chào đón Eddie và nói cho anh ấy biết công việc của mình. Anh trợ lý sẽ ở cùng ông trong ngôi biệt thự này. Từ lâu Eddie luôn ngưỡng mộ anh chồng và muốn đi theo ông học hỏi cách để trở thành một nhà văn tài năng. Vì vậy anh sẵn sàng làm mọi việc mà ông bảo. Trong lúc dẫn anh trợ lý đi quanh nhà, anh chồng kể cho lính mới nghe về cuộc sống hôn nhân đang xuống dốc của mình. Đó là nguyên nhân hai vợ chồng không sống cùng nhau. Cả hai luân phiêu, ở cùng con gái để cô bé có thể nhận được tình yêu của cả cha và mẹ. Sau đó, lính mới gặp Alice, một cô gái trẻ đẹp là bảo mẫu của con gái ông bà chủ. Ngoài viết sách, anh chồng còn có niềm đam mê vẽ tranh phụ nữ không mặc đồ và ngoại tình với họ. Đó là thú vui giúp ông giải tỏa trong cuộc hôn nhân u ám nhiều năm kể từ sau cái chết của hai người con trai đang tuổi mới lớn. Một hôm, cô vợ ghé qua nhà. Cậu trai trẻ lập tức bám theo cô và tìm lý do để bắt chuyện với bà chủ. Đêm đó, sau khi về nhà, anh thanh niên nhìn ảnh bà chủ rồi sung sướng đi tìm tiến sĩ Thẩm Du. Đang phê như con tê tê thì cha con ông chủ đi vào, lính mới may mắn thoát thân trong gang tấc. Hôm sau, cô vợ đến thăm con gái. Trong lúc hai mẹ con đi dạo trên biển, lính mới đứng từ xa say đắm nhìn bà chủ trong bộ bikini trắng. Khi về nhà, anh bắt gặp bộ áo lót của người trong mộng, và thế là anh lại tìm tiến sĩ Thẩm Du ngay giữa thanh thiên bạch nhật. Đang hành sự nửa chừng thì bà chủ về nhà và bắt quả tang tại chỗ. Cậu chàng rất xấu hổ, nhưng bà chủ không hề trách mắng, mà rất thông cảm cho nỗi niềm của những chàng trai mới lớn như cậu. Được lời như mở tấm lòng, cậu thiếu niên thổ lộ luôn tình cảm của mình dành cho người phụ nữ lớn tuổi. Nghe điều này, cô vợ không nói gì mà chỉ giữ im lặng. Tối hôm sau, cô vợ hẹn cậu đi ăn tối. Sau khi chuyện trò hồi lâu, cô vợ hỏi lý do vì sao cậu bé không hẹn hò với những cô nàng cùng tuổi, như cô bảo mẫu của gia đình. Cậu ậm ừ trả lời, vì cả hai không hợp. Ngày hôm sau, cô vợ đến phòng của cậu thiếu niên. Sau khi tâm sự về cuộc sống hôn nhân không hạnh phúc, và những ám ảnh về cái chết của hai người con trai, bỏ qua những ngại ngùng ban đầu, cả hai bắt đầu thân mật với nhau. Nhận thấy vợ mình bắt đầu thay đổi kể từ khi cậu bé trẻ tuổi đến làm việc, anh chồng cảm ơn cậu bé Eddie. Bởi vì kể từ khi Eddie đến đây, vợ anh đã bắt đầu hạnh phúc sau một thời gian dài trầm cảm. Một vài ngày sau, buổi đêm, con gái nhỏ vô tình vào phòng của mẹ và chứng kiến tận mắt mẹ và anh trợ lý trẻ đang xếp hình. Con bé khóc thét, mẹ dỗ dành đủ kiểu mới chịu nín khóc. Bây giờ, tin dữ bà vợ ăn nem sau bao ngày anh chồng ăn chả đã đến tai người chồng. Anh chồng gặp cậu trai trẻ trong xe hơi và đánh tiếng muốn ly hôn với vợ. Anh đề nghị cậu trai trẻ làm chứng trước tòa rằng cô vợ đã ngoại tình để anh giành được quyền nuôi con gái. Khi cậu trai trẻ kể lại cuộc nói chuyện này cho cô vợ, cả hai thừa nhận rằng Ted là một người cha tốt. Anh đã chăm sóc con gái rất chu đáo. Marion tâm sự với tình nhân rằng cô ấy chán ghét thú vui vẽ tranh và thói trăng hoa của chồng với các cô người mẫu. Bất cứ khi nào cậu trai trẻ hỏi về nguyên nhân cái chết của hai người con trai, cô ấy đều im lặng. Một đêm, khi cô bé con lại khóc vì ác mộng,
Người cha cố gắng dỗ dành con gái nhưng không được. Chỉ đến khi an yên trong vòng tay mẹ, cô bé mới nín khóc. Đến lúc này, anh chồng nhận ra con gái rất cần mẹ và sẽ hạnh phúc hơn khi ở với cô. Hôm sau, khi đang thân mật với người yêu trẻ thì cô vợ bật khóc. Cô cảm thấy tội lỗi về việc mình đang làm và luôn bị ám ảnh về việc con gái sẽ gặp điều không may khi ở gần cô. Cô sợ hãi cảm giác phải mất con lần nữa, vì vậy cô sẽ sớm rời bỏ tất cả và đi đâu đó. Cùng ngày hôm đó, Eddie chở ông chủ đến nhà cô, người mẫu cũng là nhân tình của ông. Sau một thời gian ly thân với cảnh ông ăn chả bà ăn nem, cô vợ cũng quyết định rời đi với tất cả ảnh của hai con trai đã chết, trên tường chỉ còn lại là những chiếc móc lạnh lẽo. Sau khi người mẹ bỏ đi, cô bé con ngày ngày yêu cầu cô bảo mẫu chỉ ra, trên tường đã từng treo những bức ảnh nào khiến cô mệt mỏi, và cũng bỏ việc. Bây giờ, anh chồng rất buồn bã, và bắt đầu tâm sự với cậu trợ lý về nguyên nhân cái chết của hai con trai mình. Một đêm, khi trời có tuyết, cả gia đình đều có hơi men, và đã quyết định để cho một trong hai cậu con trai, người chưa có nhiều kinh nghiệm lái xe, có tuyết trên đèn pha và đèn nền của xe. Giống như Ted quên làm sạch, và do không thấy xe, một chiếc xe tải đã va vào xe của anh trên đường cao tốc. Và thế là tai nạn đã xảy ra, giết chết hai người con trai cùng một lúc. Để xoa dịu nỗi đau khổ này, Marion đã sinh thêm một thiên thần nhỏ, nhưng điều đó không thể thay đổi bất cứ điều gì. Nghe xong câu chuyện, lính mới thấy tâm trạng càng tồi tệ hơn, nhưng anh không thể hiểu được vì sao một người mẹ có thể bỏ con gái của mình như vậy. Chắc hẳn là cô ấy có vấn đề bất ổn rất lớn về tinh thần. Kết phim là hình ảnh có vẻ bình yên. Cô con gái đang tỉa cây với người làm vườn mới. Đó là một kết phim mở để lại một dấu hỏi to đùng rằng mọi sự có thật sự bình yên hay nỗi ám ảnh vẫn không thôi dày vò các nhân vật. Tóm tắt đến đây thôi, các bạn hãy xem phim để cảm nhận sâu sắc hơn về bộ phim tình cảm tâm lý này, cũng như mãn nhãn với các màn thân mật và vẽ tranh sặc máu mũi. Đừng quên like, share và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn các chim non.